Chào mừng quý vị đến với chương trình tư vấn tử vi phong thủy Hoàng Quốc Hoa. Hôm nay chúng tôi cống hiến đến quý vị lá số tử vi trọn đời của tuổi Tân Hợi, sinh ngày 18 tháng 12 âm lịch giờ Tỵ. Người âm nữ mệnh Thoa Xuyến Kim thuộc hỏa lục cục, tức là sinh nhằm ngày 2 tháng 2 năm 1972 vào lúc 10 giờ sáng. Mặc dù nói đặc biệt cho lá số này, nhưng nếu ai cũng sinh trong năm Tân Hợi vào tháng Giêng và giờ Ngọ, hoặc là tháng 2 giờ Mùi, hoặc là tháng 3 giờ Thân, hoặc tháng 4 giờ Dậu, hoặc tháng 5 giờ Tuất, hoặc tháng 6 giờ Hợi, hoặc tháng 7 giờ Tý, hoặc tháng 8 giờ Sửu, hoặc tháng 9 giờ Dần, hoặc tháng 10 giờ Mão, hoặc tháng 11 giờ Thìn, tháng 12 giờ Tỵ thì đều được hưởng cái sự chính xác đến 70-80%. Bạn sinh vào ngày 18 tháng 12 năm Tân Hợi, đó là ngày Ta. Ngày âm lịch, tức là ngày âm lịch của bạn là ngày 18 tháng 12 năm Tân Hợi, năm con heo. Giờ sinh của bạn là giờ Tỵ, là giờ con rắn. Ngày Tây của bạn trong khai sanh của bạn là bạn sinh vào ngày 2 tháng 2 năm 1972 vào lúc 10 giờ sáng. Tử vi của bạn được kể là tốt đẹp. Bạn là người có ý chí, có lập trường. Khi nó muốn làm việc gì thì phải làm cho bằng được, dù phải trả với giá nào. Bạn nếu không phải là con trưởng thì cũng phải đoạt trưởng. Thí dụ bạn là con cả, con đầu lòng thì khỏi cần nói rồi. Nhưng nếu bạn là con thứ thì phía trên chỉ có anh mà không có chị. Vì cái người con gái đầu tiên trong gia đình, cho dù có rất nhiều anh, người con gái đó vẫn được gọi là trưởng nữ. Hay cho dù bạn có chị đi nữa, cuối cùng bạn vẫn là quyền trưởng trong gia đình, là người lo cho cả gia đình của mình, rường cột của gia đình. Và bạn có một cái cung mệnh, là cái cung nói về cái bản chất, tính tình, khả năng thiên khiếu cùng một số nét đặc trưng của con người bẩm sinh, cũng như là nói về cái gốc của con người. Thì cung mệnh của bạn được kể là đẹp, đáng được xếp vào hàng thượng trung cách để bạn được hưởng sự giàu có, sự danh giá và sự sống dai. Nhưng mà cuộc đời của bạn đó, nó trải qua tới 3 lần lập phá, lập rồi phá, lập rồi phá, lập rồi phá, sau đó mới bắt đầu mà khởi vận phục hồi, để bạn trong cái thời hậu vận rất là xứng ý tọa lòng. Thời tuổi già của bạn rất là giàu có, danh giá. Nhưng mà cuộc đời lương duyên của bạn nó không có may mắn. Tức là lương duyên là nói về hôn nhân thì nó không có may mắn. Lương duyên đầu của bà nó hơn 10 năm một chút. Rồi trong cái cuộc đời lương duyên đó thì bạn cũng khó tránh được những cái độ buồn thương, chia cách, tan hợp vô chừng. Còn đối với con cái thì bạn khắc với con của mình. Vì cái con cung nói về con cái đó là cái cung tử tức đó, thì cái cung của đó của bạn nó quá nhiều sao dữ, sao xấu. Cho nên bạn có thể làm cho con của mình nó dở đi. Thay vì cái số mạng của nó tốt thì nó là con của mình thì nó sẽ thành dở, sẽ thành xấu. Do đó bạn cần phải giả bộ cho nó làm con nuôi họ khác. Thí dụ như mình nhờ cái người nào đó, có thể là trong họ hàng bà con của mình, cái người nào mà tôi nuôi con rất là dễ dàng, con của người ta thành đạt, giờ mình giả bộ mình cho làm con nuôi của người đó, thì coi như nó lấy cái phước của người đó mà nó sẽ không có bị trở ngại trong cái đời sống của nó. Còn ngược lại, nếu bạn không làm điều đó thì chẳng những cái số mạng của con của bạn nó bị ảnh hưởng theo, nó sẽ dở, nó làm khổ bạn,
và nó sẽ không thành công. Rồi sau này cũng phải là ngăn cách chia ly, chứ không có thể ở gần nhau được. Và trong cuộc đời của nó cũng dễ có những cái tai ương liên quan tới vấn đề tư pháp công quyền, cò bót cảnh sát chẳng hạn. Thành ra bạn cũng phải quan tâm tới cái vấn đề này. Và tốt nhất là bạn cho nó làm con nuôi họ khác. Nhưng cũng nếu mà bạn thấy rằng có thể hướng dẫn của nó về với Phật Pháp, cho nó làm con nuôi ông Phật. Thí dụ như cho nó lên quy y, lên chùa quy y. Hay là nếu mà nó được giống như người Campuchia hay có khuynh hướng là cho con của mình đi tu, trước khi nó trưởng thành cho đi tu đi, để lấy cái phước của ông Phật. Vì sau đó nó ra đời thì nó sẽ rất là may mắn và thành công. Nó thành ra nếu mà nó được cho giả bộ con làm con nuôi của ông Phật, tức là quy y với ông Phật đó, thì là nó sẽ được nhiều cái may lành hơn. Bà cũng là người, cô cũng là người, bạn cũng là người có cái phiêu lưu trong vấn đề tiền bạc vật chất, tức là bạn là người xài lớn, không có hà tiện được. Nhưng mà người xưa nói cái câu là bạn là người cũng như là có gan mà làm giàu, thì là bạn cũng sẽ rất là giàu có. Nhưng mà nó trải qua tới 3 lần lập phá, sau đó bạn mới được hưởng phước dồi dào. Nói về sức khỏe đó thì bạn dễ có những cái trục trặc trong cái vấn đề máu huyết, kể cả với phụ nữ. Bạn hay có những cái thị phi trong cuộc đời, tức là cái họa của cái miệng, bao một cái miệng của ta và cái miệng của mình. Rồi sau này đó thì bạn sẽ chết vì bệnh có liên quan đến vấn đề tim mạch, máu huyết và thần kinh hệ. Tức là có thể là đứt cơ máu thần kinh hệ, là có liên quan tới tim, mạch, máu huyết và thần kinh. Bạn là người thao lược, đa năng đa dụng, có thể thích ứng với mọi hoàn cảnh cảnh ngộ, có thể thành công được trong cái điều kiện rất là khó khăn, người khác phải thua cuộc đầu hàng. Cái phúc của bạn cũng được kể là sáng sủa, tốt đẹp. Bạn dễ dàng thành công trên lĩnh vực kinh doanh thương mại, nhờ buôn bán cạnh tranh ráo riết mà trở nên giàu có. Về vấn đề nhà cửa nơi ở của bạn thì và cơ sở làm ăn của bạn, thì bạn có nhiều thay đổi về nhà cửa nơi ăn ở, nhưng mà sau cùng thì bạn cũng có cơ nghiệp lớn lao, nhà đất khang trang xinh đẹp. Nhưng mà bạn đối với vấn đề bạn bè người cộng tác thì bạn cũng phải cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn, vì thường bạn bè đem lại cho những cái buồn đau phiền toái, và bạn cũng hay thay đổi. Thế là cái người bạn của mình, người cộng tác giúp việc của mình, nó thường hay thay đổi, ít có ai ở mình được lâu dài đó. Thành ra mình phải bận tâm trong vấn đề nhân sự thay đổi. Rồi bây giờ nói tới vấn đề vận hạn trong cuộc đời của bạn thì bạn phải hiểu rằng vì cái tử vi đó nó được tính theo cái ngày sinh, giờ sinh, tháng sinh, năm sinh âm lịch, tức là ngày bên dưới. Cho nên khi tôi nói về những cái ngày tháng là nói theo cái ngày tháng âm lịch, là cái ngày bên dưới. Và nói theo tuổi đó, thì theo tuổi của người phương Đông. Người phương Đông quan niệm rằng một người mới sinh ra họ phải có 1 tuổi, vì họ đã có 9 tháng 10 ngày nằm ở trong bụng mẹ rồi, có những năm trời trong bụng mẹ. Thật ra khi ra đời phải mang con số 1, tức là phải hiện hữu. Người Tây phương không nhìn thấy điều đó, cho nên người Tây phương nói rằng một người sinh ra con số 0 phải 10 tháng sau mới được mang con số 1. Có nghĩa là trong 12 tháng đầu cuộc đời, con người đó nó chưa có hiện hữu, nó còn cõi nào đó chưa phải là cõi người, phải 12 tháng sau mới được thành người để mang con số 1 và hiện hữu. Ra đấy, vì vậy mà tuổi ta luôn luôn cao hơn tuổi Tây 1 tuổi. Và bản thân đương số, tức là bản thân của bạn năm nay là 53 tuổi. Thì cái 53 tuổi đó là nói theo tuổi ta. Trong khi tuổi Tây đó thì bạn mới có 51 tuổi thôi. Nhưng tuổi ta thì bạn đã là 53 tuổi. Và cái 53 tuổi này nó bắt đầu từ ngày mùng 1 Tết của năm con mèo, là năm nay đó là năm con mèo, tức là năm 2023.
thì bạn 53 tuổi kể từ ngày mùng 1 Tết âm lịch, chứ không phải đợi tới cái ngày 18 tháng 12 âm lịch bạn mới lên 1 tuổi, hay là cái ngày 2 tháng 2 bạn mới lên 1 tuổi. Rồi thì cái vấn đề mà coi về vận hạn đó, thì trước tiên là phải coi cái góc hạn của 10 năm để biết tổng quát 10 năm đó tốt hay xấu, thành hay bại, buồn hay vui. Rồi sau đó coi cung tiểu hạn của 1 năm để biết trong năm đó có sự việc xảy ra cho người ta. Và sau đó còn coi cung lương tiểu hạn nữa. Phải 3 cung hạn biết sự việc xảy ra cho người ta. Thì cái hạn năm nay của 10 năm nay đó, 10 năm hiện tại là 10 năm 46, 55. Thì 10 năm này vận hạn của bạn ở cung Quan Lộc. Thì cung Quan Lộc của bạn được kể là đẹp, với rất nhiều cái sao chủ về đắc thời, chủ về tiền bạc vật chất, chủ về giao tế ngoại giao thuận lợi. Bạn nhờ khéo chinh phục cảm tình khác mà bản thân thành công. Bạn nhờ tài năng thao lược đa năng đa diện mà thành công. Thì cái 10 năm 4655 là 10 năm bạn rất là thành công. Nhưng mà thật sự là bạn phải trải qua nhiều phen lập phá, chứ không phải nói rằng là nói thành công là thành công liền. Thì cái vấn đề thành công, bạn sẽ thành công ở trong cái khoảng năm 53 tuổi. Thì từ trong cái năm nay là 53 tuổi thì bạn sẽ bắt đầu có một sự thành công. Nhưng mà phải hiểu rằng cái sự thành công đó nó cũng còn có nhiều cái thử thách. Chứ không phải nói là bạn thành công một cách hoàn toàn mà không có phải phấn đấu. Bởi vì cái năm kế tiếp đó là cái năm 54 tuổi đó, tức là năm 2024 đó, thì bạn sẽ có hơi nhiều cái bận tâm, phiền toái liên quan tới nhà cửa, đất đai, nơi ở, cơ sở bạn của mình, và liên quan đến vấn đề con cái. Tức là con của bạn nó có thể có những cái gì đó nó làm cho bạn phải bận tâm trong cái năm kế tiếp, là cái năm 54 tuổi ta, tức là 55 tuổi Tây, 53 tuổi Tây. Để có nhớ là tôi nói theo cái tuổi ta, chứ tôi không có nói theo tuổi Tây được. Vì nói tuổi Tây tôi sẽ bị lộng cộng và tôi không có thể nói rõ được. Cho nên chỉ nói về tuổi ta, là nói về cái tuổi của người phương Đông. Thì cái năm 53 tuổi bạn sẽ bắt đầu của một cái sự thành công. Nhờ cái năm 53 tuổi bạn gặp rất nhiều sao tốt. Thì cái vận hạn của cái năm 53 tuổi được mô tả như sau. Trong mấy tháng đầu năm thì bạn có hơi vất vả, nhất là trong tháng 2 và tháng 2 đó, thì năm nay nó có một cái tháng 2 nhuận nữa. Tức là 2 lần của tháng 2, gồm tháng 2 trước và tháng 2 nhuận. Thì cái tháng 2 của bạn nó có 45 ngày, gồm nguyên cái tháng 2 trước cộng với 15 ngày cuối, 15 ngày đầu của tháng 2 nhuận. Thì bạn gặp ở cung mà có nhiều cái sao chủ bị tốn kém, chủ bị khó khăn về tiền và vật chất. Nhưng mà qua tháng 3 đó, thì tháng 3 nó bao gồm 15 ngày cuối của tháng 2 nhuận cộng với nguyên tháng 3. Thì nó cung tự tức là cung nó về con cái, nhưng mà cũng là cung luôn đối đầu cung điện trạch trên mọi cung điện bàn. Cho nên bạn sẽ có những cái chuyển biến tốt cho vấn đề nhà cửa, đất đai, nơi ăn ở, cơ sở bạn của mình. Nhưng mà bạn hơi chạy buông trốn chạy vậy chứ bạn chưa có êm. Tháng 4 thì bắt đầu nó trụ lại. Tháng 4 âm lịch, tôi nói theo âm lịch, thì tháng 4 âm lịch nó sẽ trụ lại một chút để mà bạn sẽ nổi bật sáng chói trong môi trường sinh hoạt, để bắt đầu bạn sẽ có những cái thành tựu. Đến cái tháng 5 đó thì bạn sẽ mưu sự đắc thời. Nhưng mà bạn phải cẩn thận về tiểu nhân, vì có thể là có kẻ xấu nó gây phiền toái cho mình. Thì bạn tốt nhất là bạn không có nên tiếp nhận đến người mới. Thí dụ mình có cần người mà mình muốn kiếm người để mà giúp với mình, thì bạn không có nhận người ở trong tháng 5. Bạn chỉ nhận người trong tháng 6 trở đi, hoặc là người trong tháng 4, chứ không có được nhận người trong cái tháng 5.
Tức là nói theo âm lịch đó, thì cái tháng 5 bạn không được nhận người mới, bởi vì người đó có thể gây phiền toái cho mình, có thể là tiểu nhân. Rồi nó sẽ gây cho phiền toái trong cái tháng 6 về vấn đề tư pháp, công quyền của cảnh sát chẳng hạn. Thì bạn cũng cẩn thận cả trong cái vấn đề xe cộ dời chuyển. Chẳng những là trong cái tháng 6 mà lớn qua cái đầu của tháng 7 âm lịch nữa. Thì cái tháng 7 bạn tương đối cũng có cái vấn đề hơi buông chôn chạy vậy, nó không có yên. Để rồi tháng 8 nó cũng khiến cho bạn có nhiều cái như nghịch cảnh, nhiều cái khó khăn cần phải giải quyết. Nhưng mà qua tới tháng 9 á, thì bạn bắt đầu bước vào một cái giai đoạn may mắn, mưu sự thành công. Tháng 10 thì bạn vừa vui vẻ, vừa có những thăng hoa tiến bộ tốt đẹp về vấn đề tiền bạc vật chất. Chỉ có cái tháng 11 là hơi xấu, tháng 11 là bạn có nhiều cái chuyện buồn tới. Trong vấn đề tình cảm lương duyên thì năm nay bạn không có may mắn về vấn đề tình cảm lương duyên. Cũng như cái 10 năm từ 46 tới 55 là 10 năm bạn không có may mắn về tình cảm lương duyên. Nhất là trong những cái năm cuối của 10 năm. Tức là từ 49 tuổi đó, nói theo tuổi ta đó, thì là 49 tuổi cho tới 55 tuổi bạn không có may mắn trong vấn đề tình cảm lương duyên. Bạn phải như là hình ảnh cánh hoa đào giữa cơn phong ba bão táp. Bạn là người đào hoa, cho nên tình cảm của bạn cũng rất là sôi nổi. Nhưng mà vì cái đào hoa đó mà bạn phải nhiều đời chồng. Thì tình cảm lương duyên của bạn không có êm kể từ năm 49 tuổi. Và nó sẽ có cái cực kỳ biến động trong đời sống tình cảm của bạn trong các năm từ 53 cho tới hết năm 54 tuổi. Thì cái năm 55 tuổi đó, bạn sẽ có một cái cơ hội mới tới mình trong vấn đề tình cảm. Nhưng mà nó không phải là cái người cũ của bạn, nó là một người mới, một cái tình cảm mới tới với bạn, là trong cái năm 55 tuổi. Thành ra bạn phải rất là cẩn thận, không có gọi là quá là nôn nóng trong cái vấn đề mà tìm kiếm cái hạnh phúc của mình. Thì trong cái năm nơi 3 tuổi thì cái tháng 11 là cái tháng mà bạn rất là buồn. Bạn có cái tin buồn từ nơi xa đưa tới. Tháng 12 âm lịch thì bạn may mắn đắc thời để ruột công danh mưu sự, nổi bật sáng chói môi trường sinh hoạt và khả thành quả rất là khả quan. Cái năm 54 tuổi đó là cái năm mà bạn sẽ củng cố, ổn định lại trong vấn đề nhà cửa, đất đai, nơi ăn ở, cũng như là cái cơ sở làm ăn của mình. Nhưng bên cạnh đó, cái năm 54 tuổi bạn phải quan tâm tới con cái của mình, vì có thể con của mình nó gặp những cái chuyện không hay. Thành ra vận hạn một mặt là mình may mắn mình đắc thời cho công danh mưu sự, cho vấn đề tiền bạc vật chất, cho vấn đề xây dựng phát triển cơ nghiệp, nhưng mà nó sẽ gây cho bạn rất nhiều cái phiền toái từ nơi con cái của mình. Thì vận hạn trong cái năm nơi 4 tuổi được mô tả như sau: là tháng Giêng đó thì bạn rất là vui vẻ may mắn đắc thời. Nhưng mà tháng 2 thì bạn phải cẩn thận về cái miệng. Mặc dù bạn có rất nhiều cái may mắn cho vấn đề tiền bạc vật chất, nhưng mà phải cẩn thận về cái miệng. Rồi tới tháng 3 đó, tất nhiên nói theo âm lịch tháng 3 thì bạn phải cẩn thận về vấn đề tiền bạc vật chất,
vì có thể có những cái hao tài tốn của. Và tháng 4 đó, cũng như tháng 4 và tháng 10 âm lịch là hai cái tháng mà bản thân phải quan tâm đến con cái của mình, vì có thể con của mình đã gặp những chuyện không hay. Tốt nhất là bạn nên tu nhân đến đức là việc phúc thiện để nhờ ơn trên giúp cho mình. Bởi vì vận hạn có thể rất là xấu cho con của mình. Nhưng khi mình biết làm việc phúc thiện, mình biết cầu xin ơn trên giúp cho mình, thì đương nhiên hữu cầu tất ứng là bạn sẽ được ơn trên giúp cho mình, chư Phật giúp cho mình. Thì sau đó là từ tháng 5 cho tới tháng 9, bạn sẽ rất là may mắn cho công việc của mình. Nhưng mà tháng 10 thì bạn lại cẩn thận một liên quan đến vấn đề con cái, vì có thể con của mình đã gặp chuyện không hay. 2 tháng cuối năm của cái năm 54 tuổi rất là tốt, tức là năm con rồng đó, rất là tốt. Đến năm con rắn là cái năm bạn 55 tuổi. Thì cái năm này đó bạn sẽ có một cái, bởi vì cái vận hạn nó bước vào một cái giai đoạn mà nó coi như nó kết thúc chuyện cũ để mà nó bắt đầu cho mình cái chuyện mới. Tình cảm trong cái năm 55 tuổi nó sẽ là mới. Bạn sẽ rất là buồn trong cái buổi đầu của cái năm 55 tuổi. Nhưng mà sau đó thì bạn sẽ rất là vui. Cái buồn đó nó tới từ cái tháng Giêng âm lịch của cái năm 55 tuổi, bạn rất là buồn. Coi như là bạn cảm thấy nó thất vọng não nề và kéo dài cho tới tháng 5 âm lịch đó, thì bạn rất là đau khổ. Nhưng mà tháng 6 bạn sẽ có một cái niềm vui tới với mình. Tất nhiên cái niềm vui này đó là mới, nó không phải là cái người cũ nữa. Thì cái niềm vui đó nó sẽ giúp cho bạn lấy đó làm cái bàn đạp và tiến lên cho những năm tháng về sau của cuộc đời. Mà đây nó cũng là vừa là cái cơ hội mới trong vấn đề tình cảm lương duyên của mình, mà nó cũng vừa là đem lại cho mình những cái chuyển biến tốt về vấn đề nhà cửa, đất đai, nên ở cơ sở đó của mình cho những năm tháng về sau. Và coi như những cái tháng còn lại của cái năm 55 tuổi là cái năm con rắn đó, thì bạn sẽ may mắn đắc thời, vui vẻ, mọi việc như ý muốn của mình. Cái 10 năm từ 56 đến 65 đó là 10 năm bạn sẽ rất là thành công. Bạn liên tục gặt hái thành quả thắng lợi khả quan. Nhưng mà đó cũng là cái 10 năm mà bạn sẽ thường buồn nhiều hơn vui. Cho nên có thể là trong cái 10 năm này có những cái buồn đau vì tan tóc chia ly mất mát đối với người thân của mình. Thì đại khái bạn hơi vất vả trong buổi đầu về vấn đề tinh thần và tình cảm. Nhưng sau đó 5 năm sau của 10 năm 56-65, bạn sẽ rất là may mắn đắc thời. Và vận hạn từng năm ở trong cái 10 năm 56-65 được mô tả như sau. Cái năm 56 tuổi là cái năm mà bạn sẽ một mặt thì ổn định trong vấn đề tinh thần và tình cảm. Nhưng cũng cái năm này bản thân có hơi nhiều cái bận tâm cho vấn đề nhân sự thay đổi. Thí dụ người làm việc với bạn, họ có những cái gì đó, họ không có ở lại với bạn, họ bỏ bạn, họ về phương khác chẳng hạn, thì mình phải kiếm người khác để thay thế. Cho nên cái năm 56 tuổi bạn hơi bận rộn vì nhân sự thay đổi. Năm 57 tuổi đó thì bạn lại có nhiều cái bận tâm liên quan đến vấn đề con cái của mình. Cho nên cũng làm cho bạn bối rối về vấn đề tinh thần và tình cảm, bạn bối rối. Và nó ít nhiều nó cũng ảnh hưởng cho vấn đề làm ăn của bạn. Nhưng mà qua cái năm 58 tuổi đó thì bạn sẽ rất là may mắn đắc thời. Bạn sẽ may mắn đắc thời
để nhờ đó mà bạn sẽ gặt hái thành quả thời khả quan trở lại. Rồi cái năm 59 tuổi đó là bạn sẽ một mặt là sẽ gặt hái thành quả khá là khả quan, một mặt bản thân cũng phải cẩn thận trong vấn đề giao du kết bạn, cẩn thận đề phòng đối với kẻ tiểu nhân, một lần nữa lại có nhiều cái bận tâm cho vấn đề nhân sự thay đổi. Nhưng mà từ 60 tuổi cho tới 65 tuổi thì bạn sẽ rất là may mắn cho vấn đề công danh mưu sự, cho vấn đề làm ăn, coi như là tiền bạc rất là dồi dào xúc tích. Trong cái năm 63 tuổi đó, bạn sẽ có cơ nghiệp lớn lao, coi như bạn trở nên giàu có và bạn có nhiều nhà ở nhiều nơi chẳng hạn. Đó là cái năm 63 tuổi. Rồi tới cái năm 64 tuổi là cái năm mà bản thân sẽ rất là thành công. Nhưng mà cái năm 65 tuổi đó thì nó hơi dở. Cái năm 65 tuổi là cái năm mà bạn rất là buồn. Năm đó coi như là bao nhiêu cái chuyện buồn nó tới với bạn. Để rồi bạn sẽ cảm thấy mình rất là cô đơn trong cái năm 65 tuổi. Nhưng mà cái 10 năm sau đó là 10 năm 66, 75 thì là 10 năm đẹp, rực rỡ trong cuộc đời của bạn. Nó tốt đẹp từ vật chất tới tinh thần, từ công danh tới tài lộc và tình cảm. Rất là tốt đẹp, rất là rực rỡ. Thành ra bạn sẽ cảm thấy đó là 10 năm đẹp nhất trong cuộc đời của mình. Rồi cái 10 năm 76, 85 đó thì sức khỏe của bạn đôi khi không được tốt lắm, nhưng bản mệnh của bạn vẫn còn vững vàng. Bạn sẽ lâm nguy trong cái 10 năm 86, 95. Nếu là bạn có dốc lòng tu nhân, tính là vị phúc thiện, thì bạn có thể sống tới 95 tuổi. Nhưng nếu bạn không có dốc lòng tu nhân là vị phúc thiện thì có thể là tới 86 tuổi mà thôi. Thì nếu mà lâm nguy trong cái năm 86 tuổi thì bạn sẽ lâm nguy vào khoảng tháng 3, đó là cái ngày mùng 8 tháng 3 âm lịch của năm 86 tuổi. Nhưng nếu bạn dốc lòng tu nhân đức độ phúc thiện thì bạn sẽ sống tới 95 tuổi. Và nói đến 95 tuổi đó thì bạn sẽ chấm dứt vào cái tháng 7, đó là ngày 6 tháng 7 của năm 95 tuổi. Tất nhiên là nói theo cái ngày ta âm lịch. Thì cái đó là cái lần sau là chấm dứt cái cuộc đời của bạn là trong cái năm 95 tuổi. Và trong phút lâm chung đó, trong lúc chết đó thì không có đứa con nào kề cận bên mình cả, chết trong cô đơn và chết vì bệnh liên quan về vấn đề tim mạch, máu huyết và thần kinh hệ, có thể là đứt cơ máu thần kinh hệ. Và cái chết diễn ra nó nhẹ nhàng, nhưng mà xung quanh không có ai là thân cận của mình cả. Như vậy là cái số mạng của bạn như vậy đó.